thất vọng, cô đơn là những điều chúng ta thường cảm thấy sau khi chia tay, dù là đàn ông hay phụ nữ. Thế nhưng, cách phụ nữ và đàn ông đối mặt với thời gian khó khăn này lại hoàn toàn khác nhau. Vậy đàn ông thường làm gì sau khi chia tay? 1. Che giấu sự thật họ bị tổn thương. Chỉ vì họ không thể hiện rằng mình bị tổn thương thì không có nghĩa là họ vượt qua cuộc chia tay dễ dàng hơn phụ nữ. Đàn ông cũng gặp phải những mối quan hệ tồi tệ, gặp sai người giống như phụ nữ vậy. Họ không được bảo vệ bằng bất kỳ cách nào khác khỏi những nỗi đau mà cuộc chia tay mang lại. Trong khi phụ nữ sẽ nói chuyện với bạn bè và nhận được sự đồng cảm, hỗ trợ cần thiết, thì nam giới không làm như vậy. Nếu họ nói to lên rằng ai đó đã làm họ khổ sở đến mức nào, họ sẽ bị bạn bè nhạo báng và chế giễu. Không chỉ vậy, hầu hết đàn ông cảm thấy mình yếu đuối hơn nếu nói về cảm xúc, bất kể đó là tốt hay xấu. Vì vậy, họ hoàn toàn tránh nói về chúng. 2. Cố gắng hết sức để thể hiện mình hạnh phúc. Họ đau khổ, suy sụp nhưng lại cố gắng hết sức để che đậy cảm giác này. Vì vậy, họ giả vờ như không có gì xảy ra, không có gì có thể làm cho họ khổ sở, thất vọng và mọi thứ đều tuyệt vời. Đây là một trong những phương pháp chữa bệnh tồi tệ và hủy hoại bản thân nhất. Thay vì giải quyết cảm xúc của mình, họ giấu nó đi và ra vẻ mình rất mạnh mẽ, hành động như thể mình đang rất hạnh phúc. Nhưng sự thực là họ đang sụp đổ từ bên trong và việc giả vờ như vậy sẽ không tốt chút nào. 3. Ném mình vào phòng tập thể dục. Thay vì giải quyết những cảm xúc họ cảm thấy từ bên trong, đàn ông sẽ tập trung vào bên ngoài. Vì vậy, họ đến phòng tập thể dục để cố gắng phục hồi cái tôi bị bầm dập của mình. Họ tập trung vào việc lấy lại vóc dáng, hình thành cơ thể 6 múi và họ chuyển hướng suy nghĩ về chính bản thân mình. Và đây cũng là một điều tốt. Ngoài ra, họ đổ mồ hôi và giải tỏa cả những nỗi đau, sự thất vọng trong quá trình tập luyện, ngay cả khi họ không nhận thức được rằng mình đang làm điều đó. Tất cả những gì họ biết rằng họ cảm thấy tốt hơn, vì vậy họ tiếp tục tập luyện. 4. Tìm thứ gì đó khiến mình phân tâm. Sau chia tay, đàn ông cần một thứ gì đó khiến họ sao lãng khỏi nỗi đau không thể chịu đựng được này. Vì vậy, họ thử những thứ mới mẻ như vùi đầu vào công việc, chơi điện tử, xem phim xuyên đêm. Trường hợp xấu nhất, họ cố gắng nhấn chìm nỗi đau của mình trong rượu và sáng hôm sau, họ nhận ra rằng mọi việc không tốt hơn và tất cả những gì họ nhận được là một cơn đau đầu khủng khiếp. Thường thì đàn ông sẽ thấy những tiêu khiển này hữu ích. Chúng giúp họ trút bỏ mọi đau khổ ra khỏi đầu, cho họ thời gian được thư giãn. Nhưng nếu họ tiếp tục những hoạt động tiêu khiển này, những tiêu khiển này sẽ không phải là cách đối phó với thực tế xảy ra với họ. 5. Bị trầm cảm ở mức độ nhất định. Trong đầu họ dường như phát lại cuốn phim của mối quan hệ cũ. Họ hoài niệm về những khoảnh khắc của quá khứ mà không bao giờ quay trở lại nữa. Họ thường thích ở một mình nên tránh giao du với bất kỳ ai. Họ ăn mọi lúc hoặc không ăn chút nào, tùy thuộc vào tính cách của họ. Họ theo dõi các tài khoản mạng xã hội và trạng thái trực tuyến của người yêu cũ. Ý nghĩ về người yêu cũ của họ yêu ai đó như đang giết chết họ.
Họ bị choáng ngợp với nỗi đau và không biết phải làm gì với nó. Tệ nhất là họ giữ tất cả cảm xúc, suy nghĩ cho riêng mình, không thể hiện hay chia sẻ với bất cứ ai. Vì vậy khiến họ mất rất nhiều thời gian để xoa dịu mọi thứ và vượt qua thời gian hậu chia tay. 6. Tham gia những cuộc tình một đêm. Họ sẽ đến với bất kỳ ai và tham gia vào những cuộc tình một đêm. Họ nghĩ rằng mối quan hệ tình dục với người phụ nữ ngẫu nhiên nào đó sẽ khiến họ cảm thấy tốt hơn và bớt cô đơn hơn. Tuy nhiên, hầu hết họ đều hối hận ngay sau hoặc ngay trong khi làm điều này. Họ nhớ cảm giác có một kết nối thực sự là như thế nào. Họ nhớ những âm thanh, chuyển động cơ thể và cử chỉ trên khuôn mặt của người cũ, và rồi họ so sánh. Họ nhớ mình đã cảm thấy hạnh phúc như thế nào trước đây. Vì vậy, tình một đêm với họ không khác gì hơn là những tiếc nuối và không giúp ích gì cho tình trạng hiện tại của họ. 7. Lao vào mối quan hệ mới. Những mối quan hệ lấp chỗ trống có vẻ giúp xoa dịu những người đàn ông đang có trái tim tan vỡ hơn là phụ nữ. Đó là sự khác biệt về giới tính. Bởi vậy, nếu đàn ông tìm được ai đó lấp đầy khoảng trống còn lại, họ sẽ có cảm giác mình là người chiến thắng trong cuộc chia tay. Có vẻ họ đã gác lại những nỗi buồn của quá khứ, hướng về tương lai sau cuộc chia tay đau buồn. Nhưng khi cảm xúc của họ ổn định hơn, họ nhận ra rằng mình đã lao vào mọi thứ quá nhanh. Có thể họ thấy mình thực sự không yêu người ở hiện tại, hoặc vẫn chưa hoàn toàn hết tình cảm với người cũ. Đau đớn, thất vọng, cô đơn là những điều chúng ta thường cảm thấy sau khi chia tay, dù là đàn ông hay phụ nữ. Thế nhưng, cách phụ nữ và đàn ông đối mặt với thời gian khó khăn này lại hoàn toàn khác nhau. Vậy đàn ông thường làm gì sau chia tay? Đây là 7 điều đàn ông thường làm sau khi chia tay. Bạn sẽ quen với việc mỗi sáng thức dậy ngồi đọc sách thay vì trước kia ngồi nhắn tin với người đó. Cuộc sống sẽ trở lại bình thường. Nếu sau này có gặp lại người cũ, thì cũng không còn cái cảm giác đau đớn, oán hận, mà thay vào đó chỉ là một nụ cười nhẹ nhàng. Mong rằng cho những ai đang ở trong hoàn cảnh này sẽ sớm tìm được bình yên cho mình. Đối với những người yêu thật lòng, nói lời chia tay không bao giờ là điều dễ dàng. Và sau khi nói lời chia tay, những tháng ngày đau khổ, day dứt của bạn chắc chắn sẽ bắt đầu. Đây là 7 giai đoạn đầy đau khổ mà ai cũng phải trải qua sau khi nói lời chia tay. Câu chuyện tâm sự: yêu 100 chọn 10, lấy 1 là có thật. Anh chồng đảm đang chia sẻ thật: mình từng yêu cũng khá nhiều người, nhưng đó là thời tuổi trẻ. Đến ngày gặp vợ, nói thật, xét hình thức bề ngoài cô ấy là người không quá lộng lẫy, quyến rũ nhưng lại có chất riêng. Nếu trước đây mình được con gái chủ động, thì đến khi yêu vợ, mình phải rất vất vả mới có được trái tim cô ấy. Bạn bè khá bất ngờ khi mình chọn cô ấy làm vợ. Đó là lựa chọn phù hợp, và khi đã bước vào hôn nhân, mọi cuộc chơi trước đây sẽ phải dừng lại. Đàn ông có gia đình nên ghim rõ trong đầu mình đang đứng ở vị trí nào. Thay vì lên bar, đêm hôm mình ở nhà với vợ. Thay vì ra ngoài ăn, mình cùng vợ nấu ăn. Thay vì chìm trong những buổi tụ tập gặp gỡ liên miên, mình đưa vợ đi cùng hoặc đi du lịch cùng vợ. Từ ngày yêu đến khi thành vợ thành chồng, cặp đôi Duy và Mai lúc nào cũng mặn nồng như ngày mới yêu.
Nhưng Duy lại thú nhận bọn mình không hề hợp nhau như mọi người vẫn nghĩ đâu. Từ tính cách cho đến thói quen sinh hoạt, ăn uống bọn mình đều trái ngược nhau. Mình có trêu vợ, thế cũng tốt, lúc ăn đỡ phải tranh nhau. Nhưng bọn mình lại không hề khó chịu với những trái khuấy của nhau. Cũng không bắt đối phương thay đổi, mà bọn mình học cách chấp nhận. Ví dụ việc mình hút thuốc, vợ nói nên hạn chế chứ không ép bỏ vì mình còn công việc, giao thiệp. Còn cô ấy mắc tật nói nhiều khi cũng cáu thật nhưng nghe lâu cũng thành quen. Không có không chịu được. Mình chỉ nghĩ đơn giản, thay vì việc bảo cô ấy bớt càm ràm, thì phải làm cho bản thân bớt hư, cho cô ấy không còn gì để nói. Mà quan trọng, với phụ nữ, còn nói là còn quan tâm, chứ vợ mà im lặng thì xác định rồi. Thế nên mình có trêu vợ, anh chả cần em nghĩ giống anh hay phải thay đổi vì anh. Chỉ cần anh ghét đứa nào, em cũng ghét đứa đấy. Đứa nào hại em cũng đang làm hại anh. Có biến cố vợ chồng đồng lòng, giải quyết xong cãi nhau tiếp cũng được. Bí mật của một cuộc hôn nhân hoàn hảo chính là nằm ở chỗ cả hai không hoàn hảo. Nhưng thà thất bại với sự thú vị còn hơn là thành công trong an toàn. Đằng sau một cặp vợ chồng hạnh phúc chưa chắc đã là loạt bí quyết hôn nhân đẹp đẽ. Đằng sau một tình yêu bền chặt chẳng phải là vì họ sinh ra vốn dĩ đã dành cho nhau.